7 loại rau nhặt xong nhớ giữ lại cành, đem cắm xuống đất quanh năm có rau ăn. Thường thì sau khi nhặt rau chúng ta sẽ vứt bỏ cành. Tuy nhiên, với những loại rau này nếu bạn cắm cành xuống đất thì quanh năm có rau ăn. 1. Rau mồng tơi. Mồng tơi là loại rau dễ trồng, ít sâu bệnh và có thể trồng bằng cành. Thậm chí với cách này tốc độ phát triển của cây sẽ rất nhanh. Để giâm cành mồng tơi, bạn cần chọn những cành khỏe mạnh, có lá non hoặc mầm càng tốt, cắm chúng trong thùng xốp với đất giàu dinh dưỡng. Mỗi cành cách nhau tầm 10 cm, đặt thùng xốp trong bóng mát. Khi chúng ra rễ và lá mới thì đưa ra ngoài ươm. Lưu ý, cần tưới nước đầy đủ để mồng tơi phát triển tốt. Rau dền. Rau dền chứa nhiều kẽm và khoáng chất, mang lại nhiều lợi ích cho cơ thể. Bên cạnh đó, đây cũng là một trong những loại rau bạn hoàn toàn có thể trồng bằng phương pháp giâm cành. Cách này rất hiệu quả lại không tốn nhiều công chăm sóc. Bạn hãy chọn những cây rau dền có thân to, chắc khỏe, ngắt hết lá to đi. Nếu có mầm hoặc lá non thì giữ lại. Sau đó ngâm cành vào nước. Lưu ý nước chỉ cao tầm 2-3 cm so với cành gốc là được. Khoảng 10 ngày sau, khi rễ mới từ thân cây mọc ra, bạn hãy mang nó trồng vào đất. Khoảng 2 đến 3 tuần sau là bạn có thể thu hoạch rau được rồi. 2. Rau muống. Rau muống có thể trồng bằng hạt hoặc theo phương pháp giâm cành, có thể phân luống rau hoặc trồng trong chậu, thùng xốp. Để trồng rau muống bằng cành, trước tiên bạn hãy ngắt hết lá đi để ưu tiên tạo rễ, đâm mầm mới. Giúp cây thu hoạch nhanh hơn, vùi cành rau muống xuống đất sâu khoảng 5 cm. Tốt nhất là vùi khoảng 1 đến 2 đốt vì rễ sẽ mọc ra ở ngay phần đầu các đốt đó. Phần cành trên, bạn để dài khoảng 10 đến 20 cm là được. Cành rau muống trồng thẳng hướng lên trên, cách đều nhau một khoảng để rau phát triển về sau. Lúc mới cắm cành xuống đất, hãy để chậu ở chỗ mát. Tưới nước cho rau thường xuyên, chỉ sau vài ngày cây sẽ phát triển tốt. 3. Rau ngót. Rau ngót chứa nhiều chất dinh dưỡng và khoáng chất, rất tốt cho sức khỏe. Đây cũng là một trong những loại rau được trồng bằng phương pháp giâm cành. Bạn hãy chọn những cây rau ngót già, cành khỏe, không sâu bệnh rồi cắt thành từng đoạn dài khoảng 20 cm. Cành giâm vào đất cần để cây nghiêng khoảng 45 độ. Mỗi cành cách nhau khoảng 25 đến 30 cm. Mỗi hốc có thể trồng 2 cây. Thường xuyên tưới nước cho cây. Khoảng 20 đến 25 ngày sau cây sẽ ra rễ và không lâu sau bạn có thể thu hoạch được rồi. 4. Rau lang. Rau lang hay còn gọi là rau khoai, là loại rau chuyện được trồng bằng cách giâm cành. Chỉ cần chọn những cành rau lang chắc khỏe, cắm xuống đất thì sau một thời gian cành sẽ nhanh chóng bén rễ, phát triển khỏe mạnh. Lưu ý khi giâm cành, bạn nên đặt dây khoai lang vào đất nghiêng khoảng 45 độ. Để lại 2 đến 3 đốt và 3 lá ngọn phía trên mặt đất để cây mọc nhánh. Nếu trồng lấy củ, mỗi cành nên cách nhau 20-30 cm. Nếu trồng lấy lá, lấy ngọn, khoảng cách có thể gần hơn, khoảng 10 đến 15 cm. Sau khi lấp chặt gốc, bạn nên tưới nước và đặt cây ở nơi râm mát để cây hồi sức. 5. Lá lốt. Lá lốt là một trong những loại cây thích hợp trồng bằng phương pháp giâm cành. Bạn hãy chọn những cành khỏe, cắt thành từng đoạn dài 20-30 cm để giâm cành. Giâm từng hàng vào đất, sao cho ngập 2/3 đoạn thân vừa cắt. Tưới nước nhẹ cho cây đủ ẩm. Trong 15 ngày đầu, bạn hãy tưới nước 2 lần ngày cho cây, sau đó có thể tưới 2 đến 3 ngày lần tùy thuộc thời tiết. Lưu ý, lá lốt ưa bóng râm nên bạn hãy đặt cây ở nơi mát mẻ, có mái che, tránh mang cây ra phơi nắng. 6. Các loại rau thơm. Các loại rau thơm phổ biến như tía tô, kinh giới, húng quế đều có thể trồng nhanh chóng bằng phương pháp giâm cành. Sau khi sử dụng phần lá và ngọn mềm cho những bữa cơm gia đình, bạn có thể dùng phần cọng cứng, già, còn lá để trồng cây mới. Chú ý đặt chúng tại các nơi có vừa đủ ánh nắng và thường xuyên tưới nước cho cây. Bạn cắt lấy một đoạn khoảng 7 đến 9 cm tính từ ngọn trở xuống. Ngắt hết lá và chỉ để lại 2 lá mầm ở đầu ngọn. Sau đó, đặt cành rau thơm vào một cốc nước sạch và có thể để ở cửa sổ nhiều nắng.